Rồi, xin chào tất cả các bạn đang quay lại kênh YouTube của mình. Ở video lần này thì mình sẽ nói về tóm cái nguyên nhân dẫn đến cái hộp số chúng ta sử dụng nó bị quá nhiệt. Có nghĩa rằng là trong quá trình mình sử dụng cái hộp số này nó bị nóng quá. Cái việc nóng quá như vậy thì dẫn đến tình trạng là cái hộp số chúng ta rất dễ bị dính có cái bộ đồng tốc, dẫn đến là xe chúng ta sẽ có dễ bị hư hỏng cái hộp số ha. Thì mình sẽ liệt kê cho tất cả các bạn là tóm cái nguyên nhân cốt lõi của vấn đề này để các anh em mình tìm cách khắc phục nó dễ dàng hơn. Các anh em mình xem video thấy hay thì hãy bấm like, subscribe, ủng hộ kênh giúp mình ha. Thì mình cũng có bán một số vật tư của dòng xe tải Daewoo, Hyundai và Hino. Thì các anh em mình cần thì hãy liên hệ với bên mình ha. 038 98 98 100 thì mình sẽ báo giá cho tất cả các anh em và sẽ gửi hàng cho tất cả các anh em ha. Đây là một cái hộp số của xe tải Daewoo hoặc là Hyundai, nó là hộp số là T14S10. Thì cái thông số kỹ thuật của hộp số này thì mình cũng đã làm một cái video đó rồi, mình sẽ để cái link này ở dưới phần mô tả nhé, để các anh em mình có cơ hội chúng ta tìm hiểu thêm. Trở lại với câu chuyện là tóm cái nguyên nhân. Cái nguyên nhân đầu tiên đó là thiếu nhất hộp số. Việc thiếu nhất hộp số thì dẫn đến là có bánh rang bên trong nó sẽ không được bâu trân ha, nó không được bâu trân và bâu trân rất là kém, thì dẫn đến là nó sẽ gây quá nhiệt cho cái hộp số chúng ta. Thì nó nguyên nhân nó thiếu có hai nguyên nhân. Thứ nhất là cái nguyên nhân cốt lõi là nó sẽ chảy cái phết đầu hộp số này, hoặc là nó rò rỉ những cái miếng ron ở những cái bạc ghép như thế này ha, bạc ghép như thế này đấy, hoặc là chạy cái phết sau như thế này ha, nó chạy ra đấy, thì dẫn đến là cái việc chúng ta bị thiếu nhất. Hoặc là cũng có thể là nó bị bể các cái ống dẫn nhất của hộp số ha, dẫn đến tình trạng là nó bị thiếu nhất. Thiếu nhất thì nó sẽ phát ra tiếng kêu và cái hộp số chúng ta sẽ bị quá nhiệt, nhiệt độ tăng lên nhanh chóng ha. Rồi cái nguyên nhân thứ hai đó là cái việc nhớt hộp số chúng ta không đúng chủng loại. Không đúng chủng loại ở đây, ví dụ như ở dòng xe tải này thì nó dùng cái hộp số chủ yếu là cái nhớt của nó là SAE 80 W90 và cấp API của nó là GL4 ha. Đấy, thì các anh em mình dùng không đúng chủng loại, có nghĩa là ví dụ như các anh em mình lấy nhớt cầu chúng ta đổ vào nhớt hộp số thì nó quá đạt thì dẫn đến là tình trạng là chúng ta nó sẽ giải nhiệt không có tốt và nó sẽ tạo thêm một cái tải trọng cho cái hộp số nữa, dẫn đến là hộp số chúng ta nó bị quá nhiệt ha. Cái nguyên nhân tiếp theo đó là dư nhớt hộp số, cũng là một cái nguyên nhân là dẫn đến tình trạng là hộp số chúng ta bị quá nhiệt. Ví dụ như ở những cái hộp số xe tải này người ta có quy định là bao nhiêu lít đó, nhưng mà các anh em mình làm các anh em mình không biết là số lít như thế nào, thì các anh em hãy mở cái con này ra ha. Con này là con nút châm nhớt ha, và phía dưới này nó sẽ có một con nút xả nhớt này. Thì các anh em mình đổ nhớt á, lúc mà chúng ta châm nhớt vào á thì nhớt chúng ta cứ bơm vào nhưng mà nó mới vừa chớm tròn ra lại, thì đó là cái mức nhớt đúng cho cái hộp số của chúng ta ha. Với điều kiện là hộp số chúng ta đang để ở trên xe và xe chúng ta đậu ở cung đường là bàn phẳng. Cái nguyên nhân mình muốn chia sẻ nữa đó là cái hộp số chúng ta nó bị vầu nước thì nó có rất là nhiều nguyên nhân vào, mà vầu chủ yếu là nó vào cái lỗ thở này ha, cái nút thông hơi này, nút thông hơi giữa hộp số và môi trường bên ngoài. Thì lâu ngày cái nút thông hơi này nó bị hỏng đi, và nước mưa hoặc là chúng ta trong quá trình chúng ta rửa xe thì nước nó sẽ vào bên trong đó, và một khi mà nước nó vào bên trong đó thì nó sẽ làm cho cái chất lượng nhớt chúng ta nó bị biến đổi và nó sẽ không giải nhiệt cho hộp số chúng ta nữa. Thì cái nguyên nhân này cũng là nguyên nhân mà nó gây nên tình trạng là hộp số chúng ta nó bị quá nhiệt ha. Một cái nguyên nhân tiếp theo đó là nó hỏng cái bơm nhớt hộp số. Cái bơm nhớt hộp số là một cái thành phần rất là quan trọng trong cái hộp số ha, kể cả hộp số tự động. Hộp số tự động thì nó là một cái thành phần rất là đặc biệt quan trọng rồi, còn đối với cái hộp số cơ thì nó cũng không kém ha. Đây là hộp số cơ. Nhiệm vụ của bơm nhớt này nó sẽ bơm nhớt đi và nó sẽ vào bên trong hộp số, nó bôi trơn tất cả các chi tiết ở những chi tiết ở co ha, ở vùng co. Ví dụ như nó bôi trơn trên cái bộ phận trên nắp này đó, thì nó sẽ dùng tới cái bơm nhớt. Còn phía dưới các trục bánh rang thì nó sẽ bôi trơn bằng phương pháp là vung tóe trong cái bánh rang ha. Cái nguyên nhân tiếp theo nữa là những cái gối đỡ của bật đạn chúng ta nó lâu ngày nó bị hư hỏng, dẫn đến là hộp số chúng ta nó kêu
nó kêu nó khi mà bật đạn chúng ta bị hư hỏng như vậy thì có trục chúng ta nó sẽ bị xệ xuống, nó sẽ không còn cái tiếp xúc tiêu chuẩn nữa, thì dẫn đến tình trạng là nó sẽ ăn khớp không tốt. Nó ăn khớp như vậy thì dẫn đến là tình trạng là nó sẽ bị nóng ha, nó sẽ bị nóng cái vỏ của chúng ta. Một nguyên nhân tiếp theo nữa là cái sinh hòn tản nhiệt cho cái hộp số này, cho nhất hộp số nó bị bẩn ha. Thì đối với một số dòng hộp số thì người ta dùng phương pháp là tự nó làm mát nó ha, nó sẽ không có sinh hòn nhớt. Nhưng có một số dòng xe thì nó sẽ có một cái sinh hòn để nó làm mát. Cụ thể là cái dòng xe này ha, dòng xe này đây, cái sinh hòn của nó đây, để mình đi vào bên trong cho các anh em mình xem. Rồi đây là cái sinh hòn nhất hộp số đây ha. Đó, sinh hòn nhất hộp số này nó quá bẩn, dẫn đến tình trạng là nó sẽ không giải nhiệt được cho cái hộp số chúng ta ha. Thì cái hộp số này nó quy định cái nhiệt độ của nó là 71 độ C ha. Cụ thể trên cái dòng xe DU này nó sẽ là 71 độ C. Đây là những cái nguyên nhân mình muốn chia sẻ cho tất cả các anh em mình trong quá trình mình làm, để mình có thể là mình biết được cái nguyên nhân vì sao, và chúng ta sẽ chẩn đoán được xe chúng ta đang hư hỏng bộ phận nào ha. Rồi, hy vọng rằng là cái video này sẽ hữu ích cho tất cả các anh em mình là lái xe, tất cả các anh em là thợ ha. Các anh em nào xem video mà chưa đăng ký kênh hãy bấm nút đăng ký ha. Và anh em nào mà cần mua vật tư của cái dòng xe Hyundai DU Hino thì hãy liên hệ với bên mình ha, 038 9898 100, mình sẽ báo giá cho tất cả các anh em. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video lần sau. Straight ahead.